Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách tạo hình rau câu lá dứa sữa dừa vừa ngon vừa đẹp. Đây là một trong những cách làm Hana cảm thấy nhanh nhất, đơn giản và thành phẩm rất là đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Phần rau câu trong công thức này Hana sử dụng 1,5 lít nước và một gói rau câu giòn 25g. Mình cũng khuấy đều và để nghỉ khoảng 30 phút cho rau câu nở. Cô bác, anh chị và các bạn dành ít phút để mình ngâm rau câu thì thành phẩm sẽ ngon hơn. Sau 30 phút, mình sẽ khuấy đều son rau câu để nắp lại và nấu sôi. Thỉnh thoảng mình cũng khuấy để tránh bị khét ở đáy. Phần rau câu này nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn mềm dẻo một xíu thì mình thay 5g rau câu giòn bằng 5g rau câu dẻo. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 180g đường cát và 1 muỗng canh vani nước, khuấy đều, nấu cho đường tan thì mình sẽ đi hớt bọt. Trong một cái son nhỏ, mình sẽ lấy ra 700g nước rau câu. Mình để riêng một bên để một chút mình tạo màu lá dứa. Phần rau câu còn lại thì cho vào 200g nước cốt dừa, 100g sữa đặc có đường, khuấy đều và đun sôi nhẹ trở lại. Phần rau câu trong khi làm việc thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ giữ ấm trên bếp ở lửa nhỏ nhất. Để tạo màu sữa lá dứa, Hana sử dụng 300g nước rau câu trắng, thêm vào 4 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Khuôn Hana sử dụng là khuôn vuông, có cạnh là 16cm và chiều cao là 7cm. Để rau câu được mịn mượt hơn, cô bác, anh chị và các bạn có thể lọc qua rây. Không thích thì mình có thể đổ trực tiếp vô khuôn và để khoảng 10 phút cho rau câu nguội bớt. Sau 10 phút, lấy 100g nước rau câu trong, thêm vào 1,5 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Để các lớp không bị tách rời nhau thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ lấy nĩa xăm đều lên rau câu. Rau câu lá dứa cho vào thì phần rau câu này phải còn nóng. Để tạo hoa văn màu trắng, Hana sử dụng thêm 1 muỗng cà phê tinh bột bắp và 3 muỗng cà phê nước khuấy đều. Bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào 300g nước rau câu trắng. Cho từ từ hỗn hợp bột bắp vào khuấy đều và nấu khoảng 5 phút hoặc cho tới khi rau câu hơi sệt lại. Vì nếu mà mình không cho bột bắp thì phần rau câu dừa này khi chế vào rất là loãng, mình không tạo được hoa văn. Để tạo lớp hoa văn màu trắng thì phần rau câu lớp màu lá dứa, cô bác, anh chị và các bạn mình sờ thử tay vào. Nó mềm nhưng mà không dính tay là mình bắt đầu đổ. Vì nếu nguội thì phần hoa văn này rất dễ bị tách lớp. Sau khi tạo hoa văn xong thì mình cũng lấy 100g nước rau câu trong và 1,5 muỗng canh lá dứa mình khuấy đều. Trước khi cho lớp lá dứa vào, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ xăm đều trên mặt rau câu. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần rau câu lá dứa và phần hoa văn. Phần nước rau câu, cô bác, anh chị và các bạn luôn giữ nóng trên bếp. Khi nào mình làm thì mình bắt đầu pha lá dứa. Vì nếu mà mình cho lá dứa trực tiếp vào đun lâu thì phần lá dứa này bị mất màu không đẹp. Lớp lá dứa cuối cùng mình cũng để cho rau câu nguội bớt, sau đó lấy nĩa xăm đều lên. Lớp lá dứa sữa dừa trên cùng mình cũng lấy 300g nước rau câu màu trắng, thêm vào 4 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều và mình cho vào khuôn. Sau đó để nguội hoàn toàn và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn thì mình lấy ra.
Và đây là thành phẩm rau câu lá dứa sữa dừa của Hana sau khi để tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Màu sắc lá dứa rất là đẹp. Phần hoa văn bên trong rất là rõ nét và bắt mắt. Hương vị thì thật là thơm ngon. Với cách tạo hình Hana vừa chia sẻ, không mất quá nhiều thời gian là cô bác, anh chị và các bạn đã có thêm một món tráng miệng vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Vào thứ Ba, Hana sẽ chia sẻ trên kênh Món Ngon cùng Hana Phùng, và thứ Sáu trên kênh Cooking with Hana Phùng. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.